Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách backup lại Windows và khôi phục lại bản Win. Thì bây giờ các bạn khởi động lại máy nha. Các bạn sẽ sử dụng cái USB boot nha, USB boot mà mình đã hướng dẫn trong cái video trước đó nha các bạn. Chú ý nha. Bây giờ mình sẽ khởi động lại máy. Khi máy bắt đầu khởi động, các bạn cắm cái USB vào, bạn bấm cái phím chức năng boot nha. Cái phím để vào menu boot á, tùy theo dòng máy. Ở đây mình xài máy Dell cho nên phím boot nó là F12, tùy theo dòng máy nha các bạn. Các bạn tham khảo phím khởi động vào menu boot của các dòng máy, mình có ghi ở phần dưới bình luận nữa nha các bạn. Đó, sau khi mình bấm cái phím boot á, nó sẽ hiện lên cái menu boot cho mình lựa chọn. Cái đầu tiên là SSD, là boot từ ổ cứng nè. Thứ hai là boot từ USB. Chọn boot từ USB nha các bạn, USB Store Device á. Ok, các bạn chọn WinBE nha. Đây là cái USB boot ANHDV boot. Cái phần tạo USB boot này mình có hướng dẫn cụ thể trong cái video trước nha các bạn. Các bạn tham khảo nha. Ở phần này mình sẽ không hướng dẫn lại cái phần tạo USB boot. Đó, các bạn chọn cái phần WinBE. Tiếp tục các bạn chọn cái dòng mini Windows 32 bit nha các bạn. Chọn 64 cũng được, nhưng ở đây mình xài 32 bit, nó khởi động nhanh hơn nha. Ok, đó, nó đang load vào cái giao diện mini BE. Quá trình này nó sẽ mất vài phút nha các bạn. Đây mình sẽ cắt bớt cho cái video nó ngắn lại nhé. Ok, giờ nó bắt đầu nó load vào WinBE, WinBE mini nha các bạn. Đó, nó đã load lên tất cả những cái ứng dụng. Giờ mình sẽ chú ý cái ứng dụng là GOT32 nè. GOT32 nha các bạn. Bạn click vào cái biểu tượng GOT32. Ok. Đó, bây giờ mình sẽ vào cái chức năng GOT. Mình GOT cái ổ đĩa C. Mình lưu cái ổ đĩa C, ổ Windows nha các bạn. Mình sẽ lưu lại để mình lưu cái file GOT đó vào trong cái ổ đĩa D nha. Tiên các bạn vào trong cái phần option nè, trong cái chương trình GOT này các bạn vào phần option nè, option. Để trong cái phần option này các bạn để ý cái mục security, bảo mật á. Khi các bạn GOT cái file GOT nè, các bạn muốn đặt mật mã đó, các bạn thích đặt mật mã cho cái file GOT mình, các bạn check vào cái phần password rotate này các bạn nha. Bạn check vào phần password rotate, xong rồi bấm chấp nhận. Còn các bạn không muốn đặt mật mã cho cái file GOT á, thì các bạn bỏ cái phần vào cái phần security nè, các bạn bỏ cái phần password rotate nha các bạn. Đó, các bạn check vào cái phần password rotate á, khi GOT thì nó sẽ hiện lên cái hộp thoại yêu cầu mình đặt mật mã cho cái file GOT. Ở đây mình không có nhu cầu đặt mật mã thì mình bỏ qua cái mục security này nha các bạn, chú ý nha. Đó, vào cái phần option security, bỏ cái phần mật mã password rotate, hoặc là chọn cái phần password rotate nha, đặt password cho file GOT á. Ở đây mình không đặt thì mình bỏ nha các bạn. Các bạn đặt thì các bạn check vào, chấp nhận, nhớ nha. Giờ các bạn vào nè, local nè, partition, chọn to email nha. To email là mình lưu cái file GOT ra nha các bạn. Chú ý nha, ở đây sai, thao tác sai là nó sẽ bị override partition á, nó bị mất dữ liệu nha các bạn. Local partition to email, nhớ nha. Rồi, khi các bạn bấm to email thì nó sẽ ra một cái bảng local sụt nè, local sụt drive, là tất cả những cái ổ đĩa trên cái máy vi tính mình nó hiện ra danh sách đây hết nha các bạn. Đó, bạn chú ý nè, cái ổ SSD là cái ổ cứng của mình á,
và cái ổ Kinh Tông Data là cái ổ USB á, thì mình chọn cái ổ SSD nha. Mình gót từ cái ổ đĩa cứng của mình nha các bạn. Ok, khi các bạn bấm ok á, cái ổ đĩa SSD của mình nó lít ra nè, tất cả những cái phân vùng trên ổ SSD nó lít ra. Nó bao gồm cái phân vùng thứ nhất là ổ G nè, dung lượng nó là 50 MB. Cái phân vùng thứ hai á, nó là ổ C, dung lượng của nó là gần 60 GB nè, 59 439 MB nè, là gần 60 GB nha các bạn, 59 GB 439 MB chính xác. Cái phân vùng thứ ba là ổ F, ổ F có 508 MB, và phân vùng thứ tư là ổ D, là ổ data, ổ dữ liệu á, 54 GB. Chú ý nha, các bạn chú ý những cái phân vùng này nè, xem coi cái phân vùng nào nó chứa dữ liệu, cái phân vùng nào nó là Windows nha các bạn. Đó, xác định kỹ cái phân vùng nào là Windows. Bây giờ mình sẽ vào trong cái biểu tượng My Computer nè, biểu tượng máy tính nè, mình mở lên. Đó, local C nè, C của mình nè, nó là ổ Windows, các bạn xác minh kỹ nha. Ổ C chính là ổ Windows. Đó, không phải lúc nào nó cũng là ổ C nha các bạn. Nó có thể là ổ D, ổ E, ổ F, tùy theo cái người mà họ chia partition á, chia ổ đĩa, họ thích đặt cái ổ C nó nằm ở cuối hoặc là ở đầu của cái ổ đĩa. Các bạn chú ý nha, không phải lúc nào mặc định cái ổ đĩa C cũng nằm ở đầu của cái phân vùng nha các bạn. Cho nên khi gót mình phải vào trong cái phần My Computer nè, biểu tượng này nè, mình phải xác minh chính xác xem cái ổ C nó là cái ổ gì nha các bạn. Đó, cái ổ Windows á, nó là ổ gì nha, nó có thể là ổ C, ổ D, ổ E gì đó. Phải cẩn thận nha các bạn. Trong trường hợp này mình lít vào trong ổ C nè, mình thấy nó có những cái file của Windows nè, nó chính là cái hệ điều hành của mình nha các bạn, chính xác là ổ đĩa C nha. Giờ mình gót cái ổ đĩa C này nè, mình lưu vào trong cái ổ dữ liệu nha. Đây, ổ C đây nha các bạn, nó hiện lên là select sort partition, là select là các bạn chọn cái partition mà mình cần gót á. Thì mình đã xác định là ổ C này nó chứa Win nè, đó, cho nên mình chọn nó. Nhớ nha các bạn, sort partition là cái partition mà mình cần gót á, cái phân vùng á, phân vùng cần gót. Đây mình xác định mình cần gót cái phân vùng ổ đĩa C nè, ổ C là một phân vùng nè, chép vô ổ đĩa C nha các bạn. Ở mục này các bạn Z nha, nó chỉ hỏi thôi, nó hỏi bình thường thôi, các bạn Z đi. Mình tạo thêm một trên ổ đĩa D là gót dự phòng. Nó không có cho chừa khoảng trắng nha các bạn. Các bạn đặt cái tên nó sát lại. Để khỏi phải rắc rối thì mình ra ngoài mình đặt nha các bạn. Mình vào My Computer nè, mình vào trong ổ đĩa D nè, mình tạo một cái new folder. Đó, mình đặt là gót dự phòng nhé. Đó, trong Windows thì nó cho phép mình khoảng trắng ký tự này nọ, còn trong DOS hồi nãy nó bắt buộc là những cái chữ phải sát lại, không được cách nha các bạn. Mình ra ngoài Windows mình đặt cho nó khỏi đòi hỏi nha các bạn. Bạn refresh lại thì nó ra cái thư mục gót dự phòng nè, check vào gót dự phòng, đặt cho cái tên là gót. Ok,
ngày 10 tháng 9 2021. Ghi nha các bạn, lưu lại để cho mình nhớ nha các bạn. Ở đây mình đặt là got OK ngày 10 tháng 9 2021. Đó, sau khi đặt cái tên mình bấm save. Compress email file. Các bạn chọn no, nó không có nén, cái dung lượng nó sẽ nhiều hơn. Chế độ thứ hai là fast, là nén bình thường và nén tối đa. Các bạn chọn cuối nha, hay nha các bạn, nén tối đa nha. Z, chọn Z nha các bạn. Z, khi các bạn chọn Z thì nó bắt đầu cái tiến trình nó gót cái ổ C lại thành một cái file ảnh, nó lưu trên cái ổ D vào cái thư mục gót dự phòng hồi nãy nha các bạn. Cái tiến trình này nó sẽ chạy tới 100% nè, tùy theo nha. Cái ổ C mình cái dung lượng nhiều hay ít, nhiều thì nó gót chậm, gót lâu, còn cái chương trình cái dung lượng nó ít thì nó sẽ gót nhanh nha các bạn. Với lại cái ổ SSD nó sẽ xử lý nhanh hơn là cái ổ HDD nha. Đó, tiến trình nó đã hoàn thành 100% nha các bạn. Email Relay Complete Successfully, nó đã tạo thành công rồi. Continue. Đó, giờ mình thoát cái chương trình GOT nha các bạn. Yes, mình sẽ vào trong cái My Computer nè, ổ đĩa D, thư mục là GOT dự phòng. Đó, nó đã tạo ra một cái file GOT. File này là GOT OK 10 tháng 9 2021.gho nha các bạn. File này có đuôi chấm là gho. Đó, cái dung lượng của nó đây. Vậy là mình đã GOT dự phòng thành công nha các bạn. Thì sau khi bạn GOT dự phòng á, ở đây mình sẽ hướng dẫn luôn cách để các bạn phục hồi cái file GOT nha. Các bạn cũng dùng cái USB boot để các bạn boot vào trong cái menu GOT á. Bạn mở chương trình GOT 32 nha. Chú ý nha các bạn. Cái phần phục hồi cái file GOT và cái phần GOT backup và restore, hai cái đó nó giống nhau nha các bạn. Hoặc là các bạn dùng cái USB boot á, các bạn boot vào trong cái chương trình WinPE. Xong các bạn mở cái chương trình GOT 32 nè. Mở chương trình GOT 32 này lên. OK. Thì khi vào chương trình GOT 32 á, các bạn vào cái mục local, vào cái mục partition. Chú ý ở đây nha, hồi nãy lúc mà mình GOT mình dự phòng á, mình chọn là to email, tức là mình tạo ra một cái file ảnh, một cái file GOT để mình lưu lại. Còn bây giờ mình sẽ phục hồi thì mình sẽ chọn là from email nha các bạn. From email là lấy cái file ảnh từ, chọn cái file ảnh từ. Nhớ nha, khi GOT phục hồi là from email, còn mà khi GOT mà lưu vào ổ cứng hoặc là USB á, là to email. Nhớ nha các bạn, nó chỉ khác ở chỗ đó thôi. From email, to email. Bây giờ GOT phục hồi á, mình vào from email nha các bạn. Chọn vào from email. Yes. Đó. Email file name to restore from. Chọn cái file mà mình cần phục hồi á. File mình đã lưu lại nha các bạn. Mình lưu trên ổ data, ổ D nè. Chọn vào ổ D. GOT dự phòng. GOT OK 10 tháng 9 2021. OK. Chú ý nha, khi bạn OK nó sẽ giống như cái phần mà GOT dự phòng á, nó sẽ hiện lên trong cái máy tính của mình có bao nhiêu ổ đĩa nè, nó hiện nó list lên hết nha các bạn. Ổ SSD, ổ USB, thì ổ ảo, ổ gì đó, mấy cái ổ này mình không quan tâm nè, mình quan tâm ổ SSD và ổ USB. Thì mình GOT
vào ổ C, cho nên mình chọn là SSD nha các bạn. Giả sử như ở đây có một cái ổ cứng thứ hai, thứ ba, thứ tư á, bạn lưu ý nha, để chọn đúng cái ổ đĩa mà mình cần gót. Lộn là mất dữ liệu nha các bạn. Không phải lúc nào trong máy vi tính nó có một ổ, mà nhiều khi người ta lắp đặt 2 ổ, 3 ổ, thậm chí là 4, 5 ổ cứng nha các bạn. Chú ý nha, khi mình gót, mình phục hồi lại Windows vào trong cái ổ nào đó, mình chú ý chính xác cái ổ đó. Ở đây mình sẽ phục hồi lại cái ổ SSD nè. Chọn SSD. Khi chọn thì cái màu xanh nó hiện lên, trạng thái chọn nè. Đó, các bạn thấy nè, chọn màu xanh nó hiện lên. Đó, chọn ổ SSD. Ok. Bạn chú ý nha. Đây mình sẽ chọn ổ chứa Windows á, để mình gót, mình đè lên nha các bạn. Có nhiều cái ổ cứng người ta chia ra làm ổ E ở đây nè, ổ F ở đây nè, ổ G, nhiều ổ. Trường hợp này mình có 2 phân vùng, cho nên các bạn thấy chỉ có ổ C và ổ D. Trường hợp người ta chia ra nhiều phân vùng, chẳng hạn như ổ cứng có dung lượng cao 1T, 2T á, ta chia ra thêm ổ E, ổ F, ổ G, ổ H, ổ K gì một dãy dưới đây nè. Bạn chú ý nha. Mình chú ý là mình gót vào cái phân vùng nào thì mình chọn cái phân vùng đó. Ở đây mình gót vào cái ổ C nè, cái ổ chứa Windows, tại vì Win này nó bị lỗi hoặc có vấn đề. Mình gót trở lại, mình phục hồi lại á, mình chọn ổ Windows nha các bạn. Sau khi chọn ổ C này mình bấm OK. Mình chọn Z nha. Đó, chọn Z mình phục hồi á. Trường hợp nãy khi mà gót dự phòng các bạn đặt mật mã đó, khi vào ngay chỗ menu này nó hiện lên cái thông báo kêu yêu cầu các bạn nhập mật mã nha. Nãy do mình không đặt mật mã cho nên nó bỏ qua bước đó nha các bạn. Chú ý nha. Nó đang restore lại cái bản Win trên ổ DC đó. Đó, ok, tiến trình phục hồi nó 100% nha các bạn. Complete successfully nè. 100% nó đã phục hồi lại bản Win. Thì có một cách nữa để các bạn vào cái boot menu á, các bạn không cần phải dùng đến cái USB boot nha các bạn. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng phần mềm USB HDD boot. Đây, phần mềm này mình đã up lên Google Drive á các bạn. Thì mình có để cái link ở dưới cái phần bình luận á. Các bạn có nhu cầu thì các bạn tải về sử dụng nha. Bạn click vào cái phần mềm HDD boot nè, click vào. Đó, nó sẽ hiện lên tạo menu boot cho Windows, tạo boot đa năng cho đĩa USB. Chú ý nha, cái chương trình này các bạn cài trực tiếp trên Win, không cần phải dùng cái USB boot. USB boot khi nào trường hợp Windows nó bị lỗi, nó không vào được, hoặc là hệ điều hành nó có vấn đề không boot được, thì các bạn dùng cái USB boot á, các bạn boot vào, các bạn gót. Ở đây các bạn có thể sử dụng cái chương trình này, các bạn tạo cái menu boot nha các bạn. Bạn bấm chọn cái phần trên nè, tạo menu boot cho Windows. Ở mục này các bạn bấm bắt đầu. Đó, nó bắt đầu nó chép cái dữ liệu vào trong ổ đĩa C đó. Ok. Thì cái phần mềm này nó chỉ tạo cái chức năng cơ bản là gót thôi nha các bạn. Còn những cái chức năng khác như là WinBE hoặc một số ứng dụng khác á, các bạn phải tải thêm những cái file ISO tương ứng về nha. Giờ các bạn cài như vậy là các bạn đã gót được rồi, không cần phải tải bất cứ cái gì nữa nha các bạn. Ok. Sau khi cài đặt vào trong máy xong á, các bạn khởi động lại để các bạn test thử nha. Khởi động lại. Đó các bạn. Khi các bạn khởi động lại, nó sẽ hiện lên cái bảng chọn hệ điều hành để khởi động nè. Chọn Win 10 hoặc là chọn cái USB boot nè, cái chương trình boot á. Bạn chọn, nếu các bạn vào trong GOT á, thì các bạn chọn là USB HDD boot nha.
chọn phần dưới á. Giờ mình thử mình vào phần dưới luôn nha các bạn. Đó, khi click vào cái chức năng ở dưới á, thì nó khởi động lại. Đó, các bạn thấy không, nó vào trong cái mục menu boot nè, khởi động Win từ ổ cứng, khởi động Auto God, khởi động Highland Boot. Những cái mục từ phần khởi động Highland Boot ở về sau nè, và các bạn phải chép tải cái file ISO tương ứng về nó mới hoạt động được nha các bạn. Ở đây mình chỉ quan tâm tới cái phần khởi động Auto God 11.5. Phần này là mặc định nó xài được nha các bạn. Đó, chọn cái phần này, Enter. Vui lòng chọn menu cần thiết. Nó có một cái menu nó hiện lên cái option cho mình chọn từ 1 cho tới 6. Thứ nhất là chạy file God. Hai là những cái 3 cái chức năng kế tiếp là tự động. Thứ 5 là khởi động lại máy tính. Thứ 6 là tắt máy tính. Các bạn tốt nhất khi liên quan tới vấn đề God là các bạn không nên xài cái chức năng tự động nha các bạn. Tại vì có những cái máy vi tính người ta gắn 2-3 cái ổ cứng trong đó thì nó tự động nó chạy, nó sẽ không tìm ra được cái ổ đĩa C, D, E, F gì đó. Nó sẽ dễ bị lộn, dễ bị mất dữ liệu. Cho nên cái trường hợp God là mình phải làm bằng tay nha các bạn. Không khuyên dùng là các bạn không nên xài cái chức năng là tự động nha. Chức năng auto rất là nguy hiểm. Đây mình chọn số 1 nha các bạn. Số 1 chạy file God. Ok. Thì khi chạy chọn số 1 á, nó sẽ vào cái chương trình God. Cái chương trình God này thì cái bản chất nó giống như cái phần hồi nãy mình hướng dẫn đó các bạn. Đó, local partition from email to email, nó y chang như cái phần God trong cái USB lúc nãy mình đã hướng dẫn. Đây là ok rồi. Giờ mình sẽ thoát ra, mình quay trở lại trong Windows nha các bạn. Chọn số 5 để mình khởi động lại. Thì có một cái vấn đề ở đây mình nói luôn nha các bạn. Khi các bạn cài cái chương trình USB HDD boot này nè, các bạn cài vào, các bạn làm cái menu boot á, khi các bạn muốn xóa ra thì nó sẽ không có nằm ở trong cái mục mà add remove RAM để mình xóa nha các bạn. Trong cái phần uninstall á, trong danh sách mà những cái software mà cần xóa ra nó không có nằm trong đây nha các bạn. Đó, chạy ẩn trong hệ thống á, không có cách nào để mình tìm để mình xóa ra hết. Thì để xóa nó ra khỏi cái Windows á, bạn không muốn nó hiện lên cái menu boot option nữa, thì các bạn mở lại cái chương trình đó nha. Bạn click vào cái chương trình đó, mở lại nha các bạn. Các bạn vẫn chọn lại cái chỗ tạo menu boot cho Windows nha. Đó, khi các bạn chọn nó sẽ báo lên nè, cái menu boot này đã được tạo trên Windows rồi, đang sử dụng tại ổ đĩa C, ổ đĩa hệ thống đó. Và cái nút bắt đầu này nó ẩn đi nè các bạn. Và cái nút bắt đầu này nó ẩn đi nè. Đó, bạn muốn xóa nó, các bạn nhấn vào cái nút xóa menu nè. Khi các bạn chọn xóa menu thì nó sẽ xóa cái chương trình này ra khỏi ổ đĩa cứng nha các bạn. Khi đó các bạn khởi động á, nó vào thẳng trong Windows, nó không có lên cái menu boot nữa nha các bạn. Ok, thì mình đã hướng dẫn xong các bạn cái phần lưu file God và phục hồi file God bằng cái chương trình God nha các bạn. Hy vọng có thể giúp ích được các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích, hãy bấm like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thank you.